Trong Photoshop, Levels và Curves là hai công cụ để chỉnh sửa độ sáng và độ tối của một hình ảnh. Tuy nhiên, họ có một số sự khác nhau về cách hoạt động và kết quả của chúng. Levels là một công cụ đơn giản hơn, cho phép bạn chỉnh sửa độ sáng và độ tối của hình ảnh bằng cách sử dụng 3 thanh điều chỉnh. Bạn có thể thay đổi độ sáng tối đa và độ tối tối đa của hình ảnh, và cũng có thể chỉnh sửa độ trung bình của hình ảnh bằng cách sử dụng thanh trung bình. Trong khi đó Curves cho phép bạn chỉnh sửa độ sáng và độ tối một cách linh hoạt hơn bằng cách sử dụng một đường cong. Bạn có thể chỉnh sửa các điểm trên đường cong để thay đổi độ sáng và độ tối của hình ảnh. Điều này cho phép bạn tùy biến mức độ chỉnh sửa độ sáng và độ tối một cách chính xác hơn so với Levels. Tổng quan, Levels là một công cụ đơn giản hơn và dễ sử dụng hơn, nhưng Curves cung cấp nhiều tùy biến và sự linh hoạt hơn trong việc chỉnh sửa độ sáng và độ tối của hình ảnh. Do đó, nếu bạn chỉ cần chỉnh sửa mức độ độ sáng và độ tối cơ bản, Levels sẽ là một lựa chọn tốt hơn. Nếu bạn muốn chỉnh sửa độ sáng và độ tối một cách chi tiết và chính xác, thì Curves sẽ là lựa chọn tốt hơn.